May mà có mấy cái cục gỗ ngày xưa kia. Dài đấy là làm nào mà cái kích mà đóng vào làm lại được cho chú để chú đi. Vâng, xe chú hàng nặng, chú hay chú được để đây nhá, để cháu sửa tiếng hơn tiếng nữa mới xong. Nó nặng toàn cái loại gỗ nó to nó nặng này là thế bên này còn tổng có khoảng 15-16 tấn thôi. Cái này cháu mở thôi. Mở được ấy. Lọ nó to lắm. Cái loại to thế. Tại sao nó mới cái ít to thì thôi. 6 tạ mà. Bên này. Ồ. Cao thế nhỉ? Này tôi sẽ lấy gỗ tôi kê lên đây. Cho cái này nó cao bằng lên đây. Thế mới được. Con này thấp quá không được. May mà có mấy cái cục gỗ ngày xưa kia máy nổ vẫn còn chưa vứt đi. May quá.
Ngon rồi đấy, tôi sẽ mang ra xe tôi thử xem nó có vừa không nhỉ. Vừa in luôn. Và tôi sẽ đi vào xử lý tiếp đến cái kia. Tốt cái này rồi, vệ sinh dầu mỡ nữa là lắc nha. Ngon rồi đấy, lắp ốc gà là xong đấy. Ốc gà. Chặt đấy. Giờ tính bao nhiêu tiền được nhỉ? Làm nhanh này lấy bao nhiêu tiền nhỉ? Lấy bao nhiêu thì hợp lý nhỉ anh em? Chờ chú ấy lấy xe, tôi sẽ sửa luôn chú cái này nhá. Để tí lấy tiền nữa đỡ ngại, không ít quá lấy tiền ngại. Cái này vỡ hết rồi này. Mà con ốc ở đây gần gãy luôn này. Mình đo cũng chuẩn hết. Thế là tôi đã sửa được hai cái này rồi nha. Như lấy tiền cho nó đỡ ngại. Để các bạn đi vào đây cho các bạn xem. Hai cái này tôi vừa mới sửa xong. Giờ tôi sẽ gọi chú ấy đến để lấy xe tiền thôi. Biết lấy bao tiền.
chú à? Chú ơi, xe cháu sửa xong rồi đấy, chú rảnh qua lấy luôn nữa. Vâng, xong rồi ạ. Vâng, vâng, xong rồi chú ạ. Vâng, vâng. Nắng quá nhỉ. Tôi có làm lại cái này ấy. Chắc chắn đẹp. Cái này thì quá ngon rồi, này chắc chắn rồi. Chú xin thế mấy bao tiền chú gửi? 500. Chú xin chú đi bốc hàng không? Vâng. Đấy chú gửi nhá. Chú xin. Cảm ơn nhá. Vâng. Đi thôi có muộn rồi. Vâng, vâng. Chú đi nhá.
Hàn xong rồi đây nha. Giờ tôi sẽ đánh dỉ. Và chờ trời nó tạnh mưa nữa là tôi sẽ ra ngoài tôi lắp vào. Đấy là xong. Ha ha. Còn nhiều cái phải làm lắm, thì về tôi đi nếu một được thì sẽ làm. Vâng, nếu như mà chú tin tưởng thì hôm nào chú rảnh chú đánh đến cháu xem lại các xử. Rồi nhá. Chú gửi tiền nhá. Vâng, vâng. Xem với chú là giờ nổ đi bốc hàng mà đằng trước nó kêu cái gì đằng trước lọc sọc một cục lắm. Chú ngồi chỗ nổ là nó kêu ở đằng trước này này. Đây à? Ừ. Bác thử đi, nó làm còng cọc luôn rồi. Này nát rồi, cái này nó mới thay trên cao tốc, hôm nó hỏng trên cao tốc thay thế cái này đồ đẻo rồi. Chết rồi, thằng nào nó kêu quá. Đấy, đấy lại rơi nữa rồi đây này. Đây. Đã hết rồi. Mẹ nó lắp đẻo thế, lắp thiếu linh tinh hết.
Đây là cái cũ này, đây là cái mới này, mới nữa. Đây là mấy miếng nó bị vỡ từ cái cánh quạt này nha.
Đấy. Chắc chắn rồi đấy. Không dùng được luôn. Giờ tôi sẽ thử xem nó ok chưa nhá.
không? Không, không việc thế nào. Rồi đó, xe đi tốt rồi, đúng rồi, tiền đến quạt à? Vâng, vâng. Đấy, gửi tiền gửi xe tháng này à? Vâng. Đó. Con đi về nhá. Ok, bye bye. Chào tất cả các bạn ở video sau. Bye bye. Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay hãy cùng tôi phục hồi vỏ cái cabin này nha, trả lại cho em nó một vẻ đẹp như mới luôn. Gãy hết rồi này.
Vừa nãy là chỗ này lõm này. Đấy, chỗ này lõm này. Giờ phẳng đẹp hết rồi nha.
Hãy cùng tôi pha sơn nhỉ. Nó một nước này nữa thôi là mình lấy tiền nhá. Phun cả rồi.
Ok, ngon rồi đấy. Bye bye. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở video sau nha. Video đến đây là hết. Bye bye.